Khương An được ta tự tay lấy mạng, coi như cũng có ý nghĩa. Mọi người, sự ra đi của người mình yêu không phải là một cơn bão tố, mà là một cuộc đời dài ẩm ướt. Cảm ơn mọi người đã đến tham dự hôn lễ của tôi. Đây là thê tử của tôi, cũng là nữ chính của ngày hôm nay, Khương An. Tiên sinh Tống Thần, dù giàu sang hay nghèo khó, dù cuộc đời thuận lợi hay gian nan, ngài có thể luôn như một mà, dùng cách của mình để yêu nàng, cho dù sinh tử cũng không thể chia lìa hai người. Vâng, tôi đồng ý. Tống nhị thiếu gia thật sự rất yêu Khương tiểu thư. Người đàn ông tốt như vậy, sao tôi lại không gặp được chứ? Trên đời hiếm có người đàn ông si tình. Nếu Khương tiểu thư còn sống, họ sẽ hạnh phúc biết bao. Phải đó, đã mất mạng rồi Khương An ơi, thì hãy an phận một chút, ở dưới địa phủ của ngươi, làm quỷ cô hồn của ngươi đi. Tình cảm của Thần ca ca và Tiểu An tỷ thật sự quá cảm động. Tiểu thư, cô thấy chưa, người đàn ông cô chọn là tốt nhất. Lão Khương tổng chỉ có một cô con gái, không thể để sự nghiệp của Khương gia không có người kế thừa được. Vẫn như lời đề nghị của lão Vương hôm đó, tôi nghĩ nhị thiếu gia đã kết hôn với tiểu thư rồi. Vậy quyền lực của Khương gia, có đế chế thương mại Khương gia này, ta mới có thể chống lại thế lực của Tống Vũ Hành. Tôi nghĩ hiện tại Tống nhị thiếu gia là người thích hợp nhất. Nếu mọi người đã đề cử tôi, thì tôi cũng khó mà từ chối. Từ nay về sau, tập đoàn Khương thị chính thức sáp nhập vào giải trí Mỹ Cao. Tôi phản đối. Tôi phản đối. Ban ngày ban mặt mà thấy ma, đừng lại đây. Tống Thần ca ca, hồn ma kia tới rồi. Cô ta không phải đã mất rồi sao? Nói bậy bạ gì đó. Cút đi. Con tiện nhân nhà ngươi, không làm chuyện mờ ám, không sợ ma gõ cửa. Quả nhiên là một đôi mèo mà gà đông. Tống Thần, đã lâu không gặp. Tôi mặc áo cưới đến buổi hẹn của anh, chỉ là tôi còn chưa đi. Sao anh lại làm đám cưới âm rồi? Không thể nào, cô không thể là Khương An. Tiểu An thật sự ở đây, cô nhất định là giả mạo. Vị hôn phu kính mến của tôi, cái hộp này của anh có cái gì ở trong đâu? Con người đúng là kỳ lạ. Lúc tôi vắng mặt, ai nấy đều khóc lóc thảm thiết, cứ như là rất nhớ tôi lắm vậy. Giờ tôi xuất hiện rồi, lại tránh tôi như tránh tà. Em thấy có đúng không? Đình muội muội, Tiểu An thật sự đã mất rồi. Cô không thể nào là cô ấy được. Cô ngoại trừ có một khuôn mặt giống hệt bên ngoài, những thứ khác đều không đúng. Tại sao anh lại chắc chắn như vậy? Tôi không phải Khương An. Tại sao anh lại chắc chắn tôi đã mất mạng rồi? Chẳng lẽ nào anh quên rồi sao? Lúc trước anh theo đuổi tôi, 3 chiếc phe ra gì thay phiên nhau dưới lầu công ty tôi, trải đầy hoa. Trước đây chúng ta vào ngày kỷ niệm tình yêu, tôi lén dùng nước ớt phạt anh. Hay nói cách khác, anh đưa cô em gái tốt của anh đến nhà tôi. Câm miệng. Tôi và Tiểu An yêu nhau 3 năm. Chi tiết về tôi và cô ấy, sao cô biết được? Chuyện giữa chúng ta, từng chuyện một, tôi đều nhớ rõ ràng. Tôi chỉ là không nhớ những chuyện xảy ra mấy ngày nay thôi. Cô ấy thật sự không nhớ sao? Nhìn bộ dạng này cũng không giống giả vờ. Khương An này có vấn đề. Cô ta không phải ma. Vậy là Khương tiểu thư thật sự chưa mất. Trong hộp tro cốt cũng không có tro cốt. Nhị thiếu gia là người đầu ấp tay gối với cô ấy. Những điều này chẳng lẽ anh không biết sao? Đúng vậy, chuyện tro cốt này nhị thiếu gia giải thích thế nào? Mọi người, lúc Tiểu An gặp chuyện, tôi đến hiện trường, chỉ thấy một mảng máu. Tôi đã tìm ở đó 3 ngày, kết quả không thu được gì.
tôi cũng không còn cách nào khác mới bày ra hạ sách này. Vậy người trước mắt này đúng là Khương tổng nhỏ. Vậy hôn lễ này không phải là trò hề với cho cốt, mà là có thể thật sự kết hôn. Tiểu An, anh, tôi không đồng ý. Tôi tuyên bố hôn lễ này hủy bỏ. Cái này hủy bỏ rồi. Chẳng lẽ cô ta không mất trí nhớ? Xem ra vẫn phải nhanh chóng giải quyết kẻ phiền phức này. Xin hỏi Khương An tiểu thư, tại sao lại nói vậy? Chẳng lẽ trong này có chuyện gì giấu giếm sao? Giới truyền thông luôn thích thêu dệt. Ý tôi là hôm nay hủy bỏ là vì hôn phu của tôi vừa hoàn thành hôn lễ với cho cốt. Không tốt lành lắm. Lỡ như một ngày nào đó tôi thật sự mất mạng, có đúng không? Vị hôn phu. Khương An đồ tiện nhân, tại sao ngươi vẫn còn sống? Ta nhất định phải điều tra rõ chân tướng. Kẻ đã hại tỷ tỷ ta mất mạng phải trả nợ máu. Muốn nắm quyền tài chính của Khương gia, vẫn phải tiếp tục nịnh nọt người đàn bà này. Vậy việc chuyển giao quyền lực này cho Tống thiếu gia có phải là không còn hiệu lực nữa? Cái gì mà không còn hiệu lực? Nếu cô ta không quay lại, công ty này chẳng phải đều là của Tống thần ca ca sao? Tôi không nói sai mà. Cuối cùng cũng lộ đuôi cáo rồi. Ta tuyệt đối sẽ không để tâm huyết của Khương gia rơi vào tay kẻ khác. Chuyển giao cổ phần gì chứ? Ta còn chưa mất mà. Rốt cuộc là ai nóng lòng như vậy? Chẳng lẽ cô ta thật sự là Khương An? Vậy rốt cuộc là chỗ nào có vấn đề? Triệu tiểu thư nói cũng không sai. Nếu tôi mất mạng, công ty này chẳng phải là của Tống thần sao? Nhưng tiếc là tôi vẫn còn sống. E rằng mọi người còn chưa biết, vị hôn phu của tôi này từ lâu đã cùng em gái tốt của anh ta bắt cá hai tay rồi. Triệu tiểu thư và Tống nhị thiếu, họ không phải là huynh muội sao? Sao có thể làm chuyện như vậy? Không phải ruột thịt. Chẳng lẽ cô chưa từng nghe câu nói này sao? Bề ngoài là anh trai tốt, sau lưng lại là anh trai yêu. Anh tham lam nhiều thứ quá đấy. Anh yêu tôi, anh cũng yêu những người đàn bà khác, còn yêu em gái tốt của anh. Tiểu An, không phải như vậy. Nghe tôi giải thích. Thật ra chúng tôi... Cô tưởng cô quan trọng lắm sao? Anh ta đã sớm hết yêu cô rồi. Nếu cô thật sự có bản lĩnh, vậy thì người nói ra lời này không phải là cô mà là anh ta. Cô đó nên học cách bình tĩnh. Những chuyện không thể phơi bày thì nên ngoan ngoãn ở yên đó. Nếu không, vượt quá giới hạn sẽ bị vứt bỏ không thương tiếc. Cô... Tất cả đều tại cô đồ tiện nhân. Đến câu dẫn tôi mới khiến tình cảm của chúng tôi rạn nứt. Tống thần ca ca, anh dám đánh tôi? Rõ ràng là anh. Tôi đánh chính là cô. Đủ rồi. Tôi không rảnh ở đây xem màn kịch cho cắn chó của các người. Đại hội cổ đông ngày mai, mong mọi người tham dự đúng giờ. Khương An, Tiểu An. Mấy ngày mất tích, công ty đã xảy ra chút rắc rối. May mà có Tống nhị thiếu gia giúp đỡ chăm lo công ty. Công ty lớn như vậy, quản lý chắc hẳn rất vất vả. Cũng may tôi đã trở lại. Cô dựa vào đâu mà nói cô là Tiểu Khương tổng? Đúng vậy, nhìn là biết đồ giả mạo rồi. Còn muốn đem tâm huyết cả đời của lão Khương tổng và Tiểu Khương tổng giao cho đồ giả mạo quản lý. Tôi là người đầu tiên không đồng ý. Không đồng ý, tôi cũng không đồng ý. Toàn bộ cổ đông của công ty tôi đều đã chào hỏi rồi. Tôi muốn xem thử kẻ mạo danh này có thể che giấu được bao lâu. Lời nói thật hào hùng, nhưng các người làm sao chứng minh được tôi không phải là Khương An? Cô đúng là vô lý cản quấy. Chúng tôi yêu cầu cô chứng minh, bây giờ lại quay ngược đổ vấy lên đầu chúng tôi. Thật là một cái miệng lưỡi sắc bén. Nhưng rất tiếc, Tiểu An của tôi chưa bao giờ nói chuyện như vậy. Mọi người, các vị nói xem, rốt cuộc là nguyên nhân gì?
khiến tính cách một người khác biệt lớn đến vậy. Còn phải nói sao? Đương nhiên không phải cùng một người mới như vậy. Ai cho cô cái gan mà một con hồ ly tinh như cô dám nói chuyện với tôi như vậy? Không thấy mất mặt sao cô? Được, để cô đắc ý thêm một lúc nữa, vì giây tiếp theo cô sẽ không cười nổi nữa đâu. Đồ mạo danh. Người đâu? Mời lão Khương tổng tới đây. Lão Khương tổng. Lão Khương tổng. Lão Khương tổng lừng lẫy thương trường cả đời, ai ai cũng biết. Tiếc là trời không chiều lòng người, tuổi già lại mắc phải căn bệnh này. Nếu cô thực sự là tiểu Khương tổng, vậy thì ngay tại chỗ làm kiểm tra ADN để chứng minh cho chúng tôi thấy bác sĩ giám định uy tín nhất tôi cũng đã mời đến rồi. Vài phút là có kết quả. Người đàn bà này cuối cùng cũng có chút tác dụng. Đình muội nghĩ thật chu đáo, cứ như là đã có âm mưu từ trước. Mọi người, tôi nghĩ đây quả là một biện pháp hay. Sao, cô sợ rồi chứ gì? Cô nói xem, cô mạo danh ai không được, lại cứ phải mạo danh tổng giám đốc tập đoàn Khương Thị. Chẳng lẽ cô cho rằng mình trông giống là có thể giở trò bịp bợm được sao? Chẳng lẽ để cho tên hôn phu ngoại tình, thân yêu của tôi được đắc chí sao? Cô, đồ mạo danh, cô dám làm không? Giả thôi mà, không thể thành thật được. Bước đầu tiên của việc trả thù chính là hoàn toàn trở thành chị gái. Nào. Kết quả đã có rồi. Nhìn bộ dạng khó xử của bác sĩ này, cái gọi là Khương An này chắc chắn là đồ giả mạo rồi. Còn chần chừ gì nữa? Không dám nhận phiếu xét nghiệm sao? Có cần tôi giúp cô không? Cô ta dám sao? Nhận rồi, thân phận Khương tổng nhỏ bé của cô ta còn giữ được nữa không? Gia sản bạc tỷ này chẳng phải sẽ tan thành mây khói sao? Gấp gáp như vậy. Tôi thấy cô thèm muốn thân phận này từ lâu rồi đúng không? Cô đừng có ngậm máu phun người. Vậy chẳng lẽ là anh sao? Cựu hôn phu thân yêu của tôi. Chỉ đùa với anh chút thôi. Nhìn anh sợ đến thế kia. Đừng có kéo dài thời gian nữa. Sớm hay muộn thì cô cũng phải chấp nhận sự thật thôi. Một kẻ giả mạo lai lịch bất minh. Đừng có cái gì cũng kêu đồ giả mạo. Nếu tôi không phải thì sao? Nếu cô là thật thì tôi sẽ quỳ xuống cầu xin cô tha thứ. Nếu cô không phải, tôi sẽ lột da mặt cô ra, từng lớp một, xem cô còn giả vờ được nữa không. Mọi người, cô ta không thể nào là Khương An đòi cổ phần. Tôi thấy cô mê cổ phần đến điên rồi. Chúng tôi nguyện ý tin tưởng Triệu tiểu thư. Mong rằng lát nữa mọi người vẫn còn hăng hái như vậy. Đừng dãy dụa vô ích nữa. Con gà rừng này dù có khoác lên mình lớp da giống hệt thì nó cũng không thể thành Phượng Hoàng. Tôi còn một điều kiện nữa. Nếu tôi là Khương An thật thì cô phải đứng trước toàn công ty hét 100 lần tôi là Tiểu Tam, tôi phá hoại tình cảm của người khác. Điều này với cô không quá đáng chứ? Cô đang nói gì vậy? Ai là Tiểu Tam? Đồ không được yêu mới là Tiểu Tam. Tôi lười nói nhảm với cô. Dù có đưa bằng chứng dí vào mặt cô cũng giỏi ngụy biện đấy. Đừng lãng phí thời gian nữa. Bác sĩ chắc đang đợi sốt ruột lắm rồi. Huống chi tôi đường là tổng tài Khương Thị, lại đi cùng cô ở đây tốn thời gian. Đừng để kẻ mạo danh này dưới danh nghĩa tổng tài mà tác quái nữa. Đúng vậy, cô mau đồng ý đi. Chuyện này đâu phải không thể thực hiện được. Chúng ta nhanh chóng vạch trần thân phận thật của cô ta. Tôi đang lo lắng cái gì chứ? Khương lão tổng ở đây, tôi tận mắt chứng kiến Khương An bị tông mất mạng. Được, tôi đồng ý. Vừa rồi tôi đã nói đừng có kéo dài thời gian ở đây nữa. Là thật hay giả lập tức sẽ có kết quả. Mặt có thể phẫu thuật thẩm mỹ, giọng nói cũng có thể thay đổi, nhưng DNA thì không thể nói dối. Chính xác.
Kẻ trướng mắt này cuối cùng cũng có thể cút đi rồi. Căn cứ theo tài liệu hiện có và kết quả phân tích DNA cho thấy, mức độ trùng khớp sinh học là 99%, là quan hệ huyết thống cha con. Cái gì? Chuyện này không thể nào. Cái này, cô rõ ràng là kẻ giả mạo. Sao cô có thể là Khương Tiểu Tổng thật được? Thật sự là Khương An sao? Vậy cổ phần của chúng ta phải làm sao? Thế này chẳng phải tiêu đời hết rồi sao? Tôi và chị gái là chị em sinh đôi cùng trứng. Về mặt sinh học, sở hữu DNA giống nhau, sao có thể sai được? Mở to con mắt của các người ra mà nhìn cho kỹ. Ai mới là kẻ mạo danh? Tôi chính là Khương An đích thực. Được rồi, giờ là lúc thực hiện lời hứa của mọi người rồi. Cổ phần của các người và quỳ xuống xin lỗi. Còn nữa, có phải cô ấy trở về để trả thù chúng ta không? Cô im miệng. Nói miệng không bằng chứng mà muốn lấy đi cổ phần của chúng tôi. Nằm mơ đi. Tôi đã biết các người sẽ nói như vậy. May mà tôi đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Cái này, nếu tôi là Khương An thật, tất cả các người phải quỳ xuống xin lỗi tôi và giao toàn bộ cổ phần trong tay cho tôi. Được, tôi đồng ý. Vở kịch này tôi sẽ diễn cùng cô. Chúng tôi sẵn lòng tin tưởng Triệu tiểu thư. Mọi người chắc hẳn còn nhớ giọng của mình chứ? Cần phải phát lại lần nữa không? Khương Tiểu Tổng, tôi có mắt mà như mù đã mạo phạm ngài. Xin ngài tha cho tôi. Tôi có người già và trẻ nhỏ, không phải cố ý xúc phạm ngài đâu. Khương Tiểu Tổng, tôi sai rồi. Tôi có tội. Xin ngài rủ lòng thương xót, tha cho tôi một con đường sống. Tha cho anh. Nhưng ngay từ đầu các người cũng đâu có tha cho tôi. Thương trường như chiến trường, đứng nhầm hàng ngũ là phải nghĩ đến hậu quả. Dọn dẹp đồ đạc rồi cút đi. Tập đoàn Khương Thị chúng tôi không cần những kẻ gió chiều nào theo chiều nấy. Đều tại cô. Đồ lừa đảo. Nói mãi cô ta là đồ giả mạo. Chúng tôi nghe lời nói dối của cô nên mới ra nông nỗi này. Phải trả lại cổ phần cho chúng tôi. Đúng, bồi thường cho chúng tôi. Các người đừng quên, tôi mới là người chịu thiệt hại lớn nhất. Các người chỉ mất cổ phần, còn tôi phải đối mặt với cái gì? Các người không rõ sao? Cô phải đối mặt với điều gì là do cô tự chuốc lấy. Đánh cô ta. Các người có tin hay không? Tôi vừa khiến các người mất cổ phần, sau đó sẽ vào tù không? Một màn chó cắn chó hay ho. Nhưng mà Triệu tiểu thư, khi nào cô thực hiện giao kèo đây? Một con nhỏ đã mất mạng, đáng lẽ phải chôn xuống đất rồi. Cớ gì lại yêu cầu tôi làm việc đáng mất mạng? Đáng mất mạng kiểu gì? Con đường nhỏ đêm đó, cô rõ ràng. Cầm miệng. Triệu Đình Đình, cô có phải biết chuyện gì không? Tiểu An, bây giờ cô ta là một kẻ điên. Bây giờ cô ta nói năng lung tung. Cô ta đã bắt đầu nói nhảm, nói hưu nói vượn rồi. Tiểu An, cô ta trước đây đã ghen tị với cô, bây giờ càng không thể thấy cô tốt đẹp. Anh nói tôi là kẻ điên. Tống Thần, cho dù tôi là kẻ điên, cũng là do anh bức tôi đến phát điên. Tôi làm tất cả đều vì anh. Bây giờ anh bắt đầu qua cầu rút ván, vứt bỏ tôi như rác rưởi. Đồ người đàn ông tôi, đồ cặn bã. Cút đi. Mọi việc phải có bằng chứng. Cô nói bừa bãi. Tống Thần, tôi có bằng chứng của anh, không dưới một giỏ đâu. Bây giờ anh lại nói với tôi về bằng chứng. Điên đúng là đồ điên. Cô đã bắt đầu vu khống tôi rồi. Đã bắt đầu bịa đặt bằng chứng để vu khống tôi. Hai vị, đừng cãi nhau ở công ty. Chuyện riêng tư của hai người tôi không quan tâm. Tôi quan tâm là Triệu tiểu thư, khi nào cô thực hiện giao kèo của mình, tôi sẽ không để cô được như ý đâu. Vậy sao? Nếu cô không tuân thủ giao kèo, vậy thì tôi đăng đoạn ghi âm lên mạng. Cô muốn mất mặt trước toàn công ty.
hay là mất mặt trên toàn mạng? Khương An, tôi vẫn còn cọng rơm cứu mạng cuối cùng. Khương An, 5 tháng còn dài. Vậy sao? Vậy tôi sẽ chờ xem. Triệu tiểu thư, cô còn định dây dưa đến bao giờ? Trời sắp tối rồi. Tôi là Tiểu Tam, tôi phá hoại tình cảm của người khác. Triệu tiểu thư, quá nhỏ rồi. Cô cũng quá thiếu thành ý rồi đấy. Khương An, cô đừng quá đáng. Quá đáng. Đối với Tiểu Tam kẻ dòng ngó vị hôn phu của người khác, chỉ sợ người khác sẽ còn quá đáng hơn. Cô Triệu, cô thấy nói đúng chứ? Cô, to lên. Nếu không, tôi không dám chắc tay tôi có trượt không. Tôi là Tiểu Tam, tôi phá hoại tình cảm người khác. Không được quay. Cô Triệu, có thể phỏng vấn cô không? Cô có thể trả lời thẳng thắn mối quan hệ của cô với nhị thiếu gia Tống gia là gì? Không phải là anh em sao? Sao bây giờ lại ra nông nỗi này? Cẩn thận cô Triệu, đâm vào tôi rồi. Tôi sẽ không thương hoa tiếc ngọc đâu. Là cô. Tất cả những thứ này đều là do cô gọi đến. Hôm nay mời các bạn truyền thông đến đây là muốn nhờ mọi người làm chứng cho tôi. Khương An tôi đã trở lại với 100% cổ phần. Từ hôm nay trở đi, mọi công việc của tập đoàn Khương Thị đều do tôi toàn quyền phụ trách. Sao vậy? Có chỗ nào không khỏe? Cô muốn xem tivi sao? Nhưng gần đây điện hơi chập chờn, chắc phải đến tối. Hay là cô nghỉ ngơi cho khỏe đi. Tại sao khi tôi nhìn thấy cô ấy, tôi lại có cảm giác quen thuộc đến lạ? Ký ức đã mất của tôi rốt cuộc đã đi đâu? Lão đại, cô thật sự muốn đưa Tống Thần này vào tù sao? Sao lại thế? Anh chưa nghe câu nói này sao? Nuôi heo cho béo rồi mới thịt. Bây giờ đưa hắn vào, chẳng phải là quá hời cho hắn sao? Tôi muốn cho hắn nếm thử cảm giác từ thiên đường rơi xuống địa ngục. Đúng rồi. Chuyện tôi bảo cậu điều tra thế nào rồi? Dựa theo vết máu tại hiện trường, Khương An đã có mặt tại hiện trường tai nạn xe hơi, có lẽ đã bị cán qua 2 lần. Hơn nữa tại hiện trường có để lại một sợi dây chuyền. Đây là đồ trang sức của Triệu gia. Cho nên là đôi mèo mà gà đông đó đã hãm hại tỷ tỷ của tôi. Triệu Đình Đình, Tống Thần, ta sẽ khiến cho các ngươi sống không yên ổn. Đẹp trai quá. Đó chẳng phải là nhị thiếu gia sao? Anh ta đang làm gì vậy? Tống Vũ Hành, đại ca Tống Thần. Hôm nay anh ta có chuẩn bị mà đến. Rốt cuộc là muốn làm gì? Tiểu An, xin lỗi, có thể nể mặt tôi, cho phép tôi mời em ăn một bữa cơm để tạ lỗi với em. Đó là vị thiên kim Khương gia đính hôn với nhị thiếu gia. Chỉ là tôi biết rồi. Xin lỗi, tôi còn có việc. Chỉ là ăn một bữa cơm thôi mà, không đại diện cho bất kỳ thái độ nào của em. Tiểu An, nhiều người đang nhìn kìa. Để mặt tôi đi. Tôi không muốn. Được, không ăn cơm cũng được. Vậy thì em hãy nhận số hoa này của tôi. Tôi đã nói là tôi không muốn. Chẳng lẽ em muốn chúng ta cứ đứng đây bị người ta xem như trò cười sao? Nhất định phải nhận sao? Đúng vậy, nếu em không nhận, tôi sẽ không đi. Hình như nhị thiếu gia đang làm khó thiên kim Khương gia. Chỉ cần lên xe của tôi. Ăn cơm xong rồi đi khách sạn. Gạo nấu thành cơm rồi. Đó là chuyện đương nhiên.
Tiểu An, còn xem nữa, mau đuổi theo. Theo sát. Đại thiếu gia khi nào lại có cái sở thích này vậy? Chậm 1 giây thì tháng sau mất hiệu suất. Dừng xe, tôi muốn đi vệ sinh. Chia nhau ra tìm. Vâng. Nhà vệ sinh nam. Tiểu An. Tiểu An ơi. Khương An. Làm gì vậy, đồ dê sồm. Tiểu thư, là cô vào nhà vệ sinh nam, lại đẩy tôi vào đây. Bây giờ lại muốn đổi trắng thay đen sao? Quay mặt đi. Mặc nó vào đi. Làm sao trả lại quần áo này cho anh? Không cần đâu, tặng cô đấy. Người này thật kỳ lạ. Thôi bỏ đi. Đến tập đoàn Tống Thị nói rõ mọi chuyện. Cảm ơn anh. Đúng rồi, lần sau tôi đền anh. Cây vợt của tôi. Tiểu An, đánh tôi rồi thì cô phải tha thứ cho tôi đấy. Cái áo của anh, tôi đã sắp xếp người đi giặt rồi. Sẽ sớm trả lại cho anh. Không phải chuyện này. Là cái này. Bao nhiêu tiền, tôi đền anh. Chuyện này không liên quan đến tiền. Đây là di vật của mẹ tôi, không thể dùng tiền để đo lường được. Xin lỗi anh. Tiểu An. Anh lên xe, làm gì vậy? Bớt nói nhảm, lên xe đi. Tiểu An, cô đi đâu rồi? Làm gì đấy? Vậy nên tại sao cô lại trốn anh ta? Khó nói lắm. Hiện tại người này tôi không thể bỏ được. Tôi hiểu được. Tiêu rồi. Cần tôi giúp không? Chuyện này anh không giúp được tôi đâu. Không thử thì sao biết được. Ý gì vậy? Tiểu An. Khương An. Trời ơi, hai người đang làm gì vậy? Làm gì anh không nhìn ra sao? Tiểu An, cô xuống xe, anh lên xe đi. Tôi và bạn trai đang thân mật. Anh vội vàng lên xe làm gì? Tôi là vị hôn phu của cô đấy. Nói bao nhiêu lần rồi, chúng ta không thể nào đến được với nhau. Anh, Tống đại thiếu gia. Thật sự là như vậy sao? Tuyệt đối không thể để Tống Vũ Hành và Khương An ở bên nhau. Nếu hai người này liên hôn thì tôi sẽ không còn cơ hội nào nữa. Tôi phải nhanh chóng nghĩ cách giải quyết chuyện này. Tôi sẽ đem chuyện này nói với cha mẹ. Anh đường là Tống gia đại thiếu gia, vậy mà lại với em dâu của anh. Còn muốn mặt mũi nữa không? Ghê tởm. Anh là Tống đại thiếu gia, Tống Vũ Hành. Mọi chuyện trở nên rắc rối rồi. Bây giờ cũng chỉ còn cách giả thành thật thôi. Tống đại thiếu gia, mời anh cân nhắc. Chuyện giả thành thật, tôi được lợi ích gì?
Tôi biết, anh và Tống Thần mẹ con họ bất hòa nhiều năm. Nếu có được sự ủng hộ của Khương gia tôi, chắc chắn sẽ như hổ mọc thêm cánh. Đây chính là một cuộc mua bán, chắc chắn có lời. Tống đại thiếu gia, một vốn vạn lời. Cô nói như vậy, ta lại có chút hứng thú. Vậy mời anh nghiêm túc suy nghĩ một chút. 3 giờ, gặp tại quán cà phê. Cho ta một lý do phải gặp ngươi. Ta đây, có thể có thứ ngươi muốn. Ta đáp ứng hợp tác với cô. Dù sao, ta chưa từng làm việc lỗ vốn. Vậy thì, hợp tác vui vẻ. Tiểu An, cô đã xem tin tức chưa? Để thể hiện lòng trung thành với cô, tôi đã tiết lộ chuyện Triệu Đình Đình bị 5 gã đàn ông thay nhau cưỡng gian cho giới truyền thông. Cô không thể quay đầu lại nhìn tôi một lần sao? Vậy thì đúng là vất vả cho anh rồi. Còn gì nữa không? Không còn gì nữa thì cửa ở đằng kia. Chuyện này chỉ vậy thôi sao? Chứ còn gì nữa? Vậy tôi nên khen cô ta chơi lớn, hay khen anh? Cô ta không phải là đàn bà của anh sao? Sao anh không tham gia? Anh là kẻ đã hại chị tôi, vậy mà lại muốn đứng ngoài cuộc sao? Không có cửa đâu. Không phải vậy. Tiểu An, trước đây cô không phải như vậy. Vậy trước đây tôi như thế nào? Là một đứa ngốc nghếch chẳng hiểu gì, còn ngu ngốc yêu anh? Hay là kẻ yếu đuối không biết phản kháng? Khương An đâu? Bảo nó cút ra đây cho ta. Mọi người xem thử coi. Con gái lớn của tập đoàn các người, Khương An, lòng dạ độc ác, hại con gái tôi, sắp mất nửa cái mạng rồi. Tinh thần cũng không tốt lắm. Bảo nó cút ra đây cho ta. Triệu thị chúng tôi, dù sao cũng là một trong 4 tập đoàn lớn nhất Hải Thành. Khương thị thì đã sao? Chúng tôi không sợ. Chuyện này ầm ĩ thế này, cho dù Khương gia có lợi hại đến đâu, e rằng cũng sẽ bị đeo bám. Xét cho cùng, Triệu Đình Đình thật đáng thương. Chứ sao nữa? Nhìn cô ta trên bài báo, bị bết máu me, lại còn là một nữ 5 nam. Dù sao, Triệu gia cũng là người trong giới kinh doanh. Chuyện này vừa xảy ra, bọn họ chắc chắn không ổn. Xuống đây. Con tôi thật đáng thương. Rõ ràng cô cũng có gian phu, cao quý hơn người khác bao nhiêu chứ? Gian phu gì? Chẳng lẽ chuyện này còn có bước ngoặt sao? Trời ơi! Lẽ nào đại tiểu thư nhà chúng ta không phải nạn nhân? Loại người suy đồi đạo đức như thế này, rốt cuộc là làm sao mà quản lý một công ty lớn? 110 sao? Đúng, tôi muốn báo cảnh sát. Cô còn dám báo cảnh sát sao? Cô lấy tư cách gì mà báo cảnh sát? Cô hại con gái tôi thành ra như thế. Cô báo cảnh sát cũng được. Đợi người của cơ quan đến, để mọi người xem cô và tên nam nhân của cô. Nhà họ Triệu các người to gan thật. Bắt nạt người, bắt nạt đến tận bạn gái tôi. Đây là đại thiếu gia nhà Tống. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Bạn gái? Chưa nói đến thực lực của nhà Khương hơn hẳn nhà các người. Chỉ riêng nhà Tống mà tôi đang quản lý, thực lực cũng hơn hẳn các người 10 mấy con phố. Huống hồ là con gái bà hại người trước. Tôi có nên đem chuyện này lôi ra nói cho rõ ràng? Nếu bà vẫn chưa hiểu ý tôi là gì, vẫn còn ở đây làm loạn, tôi không ngại hợp tác với nhà Khương, cho Triệu gia các người biến mất. Kẻ ý mạnh bắt nạt yếu, thật không biết xấu hổ.
Mai là hội quyền Anh rồi. Cô có dự định gì không? Tôi đã có chuẩn bị rồi. Khương Tổng, ngài đã về rồi. Khương Tổng, ý anh là anh quen tôi sao? Khương Tổng lại nói đùa rồi. Bảo vệ và người giúp việc trong căn biệt thự này của chúng ta, ai mà không biết ngài chứ? Vậy nếu anh đã quen tôi, anh nói xem, tên đầy đủ của tôi là gì? Cha mẹ tôi là ai? Cô là Khương An, tổng tài tập đoàn Khương Thị, con gái rượu của lão Khương Tổng. Cô bị sao vậy? Khương Tổng, cô không phải vừa mới vào trong rồi hay sao? Sao lại quay lại lần nữa? Vào trong rồi. Ý anh là sao? Chỉ mới 2 phút trước cô vừa mới bước vào trong, còn hỏi tôi mấy câu kỳ lạ. Câu kỳ lạ? Câu gì? Cô hỏi tôi cô họ tên là gì, cha mẹ tên là gì. Anh chắc chắn vừa rồi là tôi sao? Sao có thể nhìn nhầm được? Chính là cô mà. Chị, là chị đã về rồi sao? Anh chắc chắn là tôi đã vào trong rồi chứ? Phải. Khương Tổng, hôm nay Khương Tổng bị làm sao vậy? Sao kỳ lạ vậy? Chị, là chị đã về rồi sao? Chẳng lẽ là ảo giác? Nhưng mà vừa rồi bảo an rõ ràng nói đã thấy cô ấy. Chẳng lẽ bảo an có vấn đề? Không thể nào. Chị Vương, chị vừa rồi có thấy tôi về đây không? Tiểu thư, cô đang nói gì vậy? Ngoài buổi sáng, đây là lần đầu tôi gặp cô. Có phải tối nay chưa ăn cơm, hạ đường huyết lại tái phát không? Tiểu thư, tôi đi lấy kẹo cho cô. Không cần đâu. Chị Vương, có lẽ gần đây tôi quá mệt mỏi, tôi ra ngoài đi dạo một chút là được. Tất cả mọi thứ ở đây trông thật quen mắt. Tại sao người phụ nữ đó lại giống tôi như đúc vậy? Vậy rốt cuộc tôi là ai? Ở đây cũng không có chị. Buổi đấu quyền Anh tối nay, đại tiểu thư, cô còn phải chuẩn bị cho tốt. Tôi biết rồi. Họ đều nói tôi là Khương An, nhưng người trên tivi đó lại là ai? Khương An, cô là Đình Đình. Cô nói cô là Khương An. Cô muốn tôi tin cô thế nào đây? Tôi mơ hồ nhớ được anh trai của cô, Tống Thần. Tôi nhớ ra rồi. Tống Thần là người yêu của tôi. Khi tôi và anh ấy yêu nhau, cô là người đầu tiên biết. Phải. Cô thật sự là Khương An sao? Đình Đình muội muội, trở về là tốt rồi. Nhưng bây giờ là tình huống gì? Tại sao người đó lại giống tôi như đúc vậy? Mất trí nhớ cũng tốt. Thật đúng là ông trời đang mở đường cho tôi. Tiểu An tỷ, bất kể là tai nạn xe hơi trước đây hay là bây giờ bị chiếm đoạt thân phận, đều là do người phụ nữ đó giở trò quỷ. Cô ta còn đuổi tôi ra khỏi công ty. Sao lại như vậy? Vậy Tống Thần ở cùng cô ta, liệu có nguy hiểm không? Tạm thời sẽ không,
Bởi vì cô ta đã cùng với Tống Thần ca ca hủy hôn rồi. Nhưng về sau thì khó nói lắm. Vậy tôi phải làm sao đây? Đừng vội. Tối nay buổi đấu quyền Anh sẽ được tổ chức tại công ty. Lúc đó giới thượng lưu toàn thành sẽ đến. Tôi sẽ tìm cơ hội đưa cô vào. Cô muốn tôi? Đúng. Tôi muốn cô trước mặt mọi người vạch trần bộ mặt thật của tên lừa đảo đó. Điều này thật sự có thể sao? Tiểu An tỷ, trước đây tôi là bạn thân nhất của tỷ. Tôi còn là muội muội của Thần ca ca. Tỷ chẳng lẽ không tin tôi sao? Được, tôi đi cùng cô. Đây mới đúng là Khương An. Tôi nói gì cô ta cũng tin. Thật dễ sai khiến. Đợi tôi giải quyết xong kẻ giả mạo rồi sẽ xử lý cô. Đi thôi. Vở kịch lớn tối nay tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Tôi xem kẻ giả mạo này sẽ trở nên trắng tay như thế nào. Hôm nay các vị đại biểu đã đến. Buổi đấu quyền Anh lần này do tôi chủ trì về các vấn đề ký kết liên quan. Tôi tin rằng mọi người đều đã biết đơn đặt 100 tỷ của buổi đấu quyền Anh lần này đã thuộc về Khương gia. Mời Khương tổng lên sân khấu. Mọi người, xin hãy cho tôi một phút. Trước khi ký kết đơn đặt hàng 100 tỷ này, tôi muốn tuyên bố một việc. Mọi người đều biết, thời gian trước, Khương gia chúng tôi đã có một số thay đổi. May mắn là có sự giúp đỡ của Tống nhị thiếu gia. Vì vậy tôi quyết định tặng tập đoàn Khương thị cho Tống nhị thiếu gia. Bất ngờ từ trên trời rơi xuống. Nỗ lực bấy lâu nay cuối cùng cũng được nhìn thấy. Kẻ giả mạo này vẫn có chút chỗ đáng khen. Tâm huyết cả đời của lão Khương tổng, nói tặng là tặng, lại còn tặng cho người ngoài. Tôi thấy là não tiểu Khương tổng bị lừa đá rồi. Tống nhị thiếu gia, mời lên sân khấu. Tôi tuyên bố tập đoàn Khương thị là của Tống Thần. Tiểu Khương tổng này đúng là kẻ si tình. Tống nhị thiếu gia này, lần này đúng là lời to rồi. Đơn hàng 100 tỷ là của hắn, ngay cả công ty cũng là của hắn. Kịch hay bắt đầu rồi. Mọi người, tôi còn có vài lời muốn nói. Lời cảm ơn đợi về rồi hãy nói sau. Hôm nay mọi người đều có mặt. Tôi có vài câu hỏi muốn hỏi Khương đại tiểu thư. Vấn đề gì? Khương đại tiểu thư tại sao lại sa thải các cổ đông của công ty? Cô có biết rất nhiều người trong số họ đã cao tuổi. Ở độ tuổi này phải đối mặt với việc mất việc. Cô có biết điều đó có nghĩa là gì không? Không trả nổi tiền thuê nhà, không thể sống nổi. Cô có biết có bao nhiêu người vì vậy mà tự kết liễu không? Trời ơi, vậy mà có người tự kết liễu. Tiểu Khương tổng này sao có thể đối xử với cổ đông như vậy? Sau này ai còn làm ăn với cô ta nữa? Đúng vậy. Vậy sao? Sao tôi lại không biết nhỉ? Lưu Phú Quý Lưu tổng còn nhớ chứ? Hắn ta sao? Hắn ta không phải bị anh và Triệu Đình Đình mua chuộc đến công ty gây rối sao? Sao? Anh không trả công cho người ta sao? Tống thiếu gia, cô đang nói bậy bạ gì vậy? Chẳng lẽ cô không có chút liêm sỉ nào? Hay sao hả? Liên quan gì đến tôi? Cô nói nghe hay đấy. Vậy bây giờ anh
là muốn làm tôi mất mặt trước mọi người, khiến tôi không thể xuống đài sao? Tôi chỉ muốn một lời giải thích thôi. Đối với cô khó đến vậy sao? Tiểu An, thái độ của cô bây giờ thật sự khiến tôi không nhận ra nữa. Thái độ gì của tôi? Thái độ của tôi bây giờ cũng là do anh ngoại tình trước. Vậy thái độ của anh bây giờ lại là có ý gì? Ý tôi là gì? Tôi muốn Khương An rời khỏi Khương thị. Ý gì vậy? Đây chẳng phải là qua cầu rút ván sao? Anh quả nhiên không phụ sự kỳ vọng của tôi đối với anh, Tống nhị thiếu gia. Tôi cũng là bị ép buộc. Mọi người, tôi cũng không còn cách nào khác. Từ khi Khương An từ nước ngoài trở về, cô ta liền thay đổi tính tình. Cô ta không ngừng tiêu hao tài nguyên của Khương thị. Đối với tôi cũng ngày càng quá đáng. Tôi thừa nhận trước đây tôi có lỗi, nhưng chuyện cô ta đánh tôi ở công ty mọi người đều thấy rồi chứ. Vậy sao lúc trước anh không nói? Anh đạt được tâm nguyện của mình rồi, lại đá tôi một cái. Bởi vì tôi chỉ muốn tránh xa cô. Cô cho tôi tập đoàn Khương thị cũng chỉ là một sự bồi thường nhỏ nhoi cho tôi thôi. Theo tôi thấy, cô chính là tự kết liễu không thành, bị thần kinh rồi. Một tiểu thư thiên kim sao có thể quản lý công ty được? Theo tôi thấy thì sớm nên nhường chỗ rồi. Thật là một người chính trực, lại quan tâm đến đại cục của người ngoài họ. Được, chúng ta có thể không còn quan hệ gì nữa, nhưng anh đừng hối hận. Cuối cùng cũng đợi được, anh hoàn toàn đoạn tuyệt với chị rồi. Bây giờ vở kịch hay bắt đầu. Mọi người, bây giờ tôi đã tiếp quản tập đoàn Khương thị. Gọi nơi này là tập đoàn Khương thị thì không còn thích hợp nữa. Từ nay về sau, chính thức đổi tên thành tập đoàn Thịnh Thế. Tống nhị thiếu gia, tôi khuyên anh đừng quá vội vàng. Tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi cũng hy vọng được hợp tác nhiều hơn với mọi người. Đợi chúng tôi ký dự án đơn hàng trăm tỷ của Hội Quyền Anh này, tôi tin rằng tập đoàn Thịnh Thế của tôi nhất định sẽ càng thêm huy hoàng. Sau này, Tống Vũ Hành sẽ không còn là đối thủ của tôi nữa. Thay cho một lý luận của thằng ăn cắp. Nhưng chúng ta hãy chờ xem. Được rồi mọi người, chúng ta hãy bắt đầu bản thiết kế của đơn đặt hàng trăm tỷ này. Ông chủ Tống, mời. Tập đoàn Tài Phiệt Khương thị đã đổi chủ. Tiểu Khương tổng này e rằng cũng bất lực xoay chuyển tình thế. Tống nhị thiếu gia này thật sự là không gái thì thôi, một khi gái là gái vang trời. E rằng sau này tập đoàn Tống thị đều là thiên hạ của hắn. Ông chủ Tống, ngài vẫn nên xem kỹ hợp đồng, đừng vội ký như vậy. Đơn hàng trăm tỷ này là do Hội Quyền Anh và tập đoàn Khương thị, Khương An tiểu thư ký kết. Cái gì? Sao lại như vậy? Đơn hàng trăm tỷ này không còn nằm trong túi của ngươi nữa. Thật không ngờ, tiểu Khương tổng này thật sự là chơi một bài Tôn Tử binh pháp hay. Cái này giống như là đưa người ta lên tận thiên đàng, sau đó lại trả về vạch xuất phát vậy. Cái này đâu chỉ là chơi xỏ, giống như một con virus vậy, để lại hậu quả nặng nề. Khương An, cô chơi xấu. Đây không phải là theo ý của anh sao? Bây giờ thì liên quan gì đến tôi? Đơn hàng trăm tỷ này không phải là con số nhỏ. Các người làm như vậy, chẳng lẽ không sợ người khác vạch trần sao? Hợp đồng trắng đen rõ ràng, viết rất rõ ràng. Làm gì có chuyện giở trò, anh. Tiểu An, coi như tôi cầu xin cô. Cô không thể để tôi từ thiên đường rơi thẳng xuống địa ngục chứ. Tống nhị thiếu gia thật sự là có thể co có thể duỗi. Nhưng mà bây giờ anh như vậy chẳng phải là tự rước nhục sao? Được lắm Khương An, cô đừng tưởng tôi không biết ý đồ của cô. Hai người ngay từ đầu đã lên kế hoạch, đào sẵn hố chờ tôi nhảy vào đúng không?
Tôi biết rồi. Chẳng lẽ hai người có gian tình với nhau sao? Nếu chuyện này được chứng minh là thật, chỉ cần dựa vào sự công chính của hội trưởng hội Quyền Anh, đôi uyên ương khổ mạnh này e rằng sẽ bị đuổi khỏi Hải Thành. Nhưng mà hội trưởng của chúng ta luôn sống ẩn giật. Dung mạo thật của bà ấy rất nhiều người chưa từng thấy. Tôi và Lâm chủ trì tuyệt đối không phải loại quan hệ mà anh nói. Cho dù hai người là như vậy, cũng sẽ không thừa nhận. Cẩu nam nữ, tôi khinh. Nghi ngờ ai không được, lại nghi ngờ đến bạn gái của anh trai mình. Nhị đệ, đầu óc kỳ lạ thật. Không phải ai cũng giống như cậu, thích tư thông với người khác. Đại ca, anh ngàn vạn lần đừng để người phụ nữ này mê hoặc. Nếu hai người họ trong sạch, vậy chúng ta có thể mời hội trưởng hội Quyền Anh ra để chứng minh sự trong sạch của hai người họ. Anh chắc chứ? Đã nói như vậy rồi. Hội trưởng, mời ngồi. Cái gì? Cô ta là hội trưởng? Trời đất quỷ thần ơi, chuyện này là sao? Vở kịch này xem ra đủ diễn viên rồi. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Anh nói cô ta là hội trưởng? Anh đùa tôi đấy sao? Trông chúng tôi có giống đang đùa không? Không thể nào. Sao cô lại có thể là hội trưởng được? Khương An, đừng diễn nữa, cô mau xuống đi. Hàng năm đều là tôi đại diện hội Quyền Anh đến Hải Thành, phụ trách hợp đồng 100 tỷ này. Tin rằng với thân phận của tôi, mọi người đều biết mà, phải không? Vì thân phận của tôi là thật, vậy thì thân phận hội trưởng của cô ta cũng không thể giả được. Còn anh Tống nhị thiếu gia, vô cớ đụng độ hội trưởng, thật là uy phong quá nhỉ. Hội trưởng, hợp đồng lần này có cần đấu thầu lại không? Dĩ nhiên. Ngoại trừ Tống nhị thiếu gia, tập đoàn Thịnh Thế gia, tất cả mọi người ở đây đều có thể cạnh tranh. Khương tổng nhỏ này thật sự là thâm tàng bất lộ. Mọi việc đều làm đâu ra đấy. Quả không hổ là thiên kim số 1 Hải Thành. Ai nói nữ nhi kém cạnh nam nhi chứ? Tôi thấy Khương tổng nhỏ này một mình có thể địch nổi thiên quân vạn mã. Bao nhiêu năm sớm tối bên nhau, tại sao tôi chưa bao giờ biết Khương An lại có thân phận này chứ? Không ngờ tới đúng không? Tôi Khương Lai là hội trưởng hội Quyền Anh. Tập đoàn Khương Thị lớn như vậy, cuối cùng chẳng phải vẫn là của tôi sao? Là tập đoàn tài chính lớn nhất Hải Thành, có biết bao nhiêu công ty sẵn lòng hợp tác với tôi. Tống thần, một kẻ phế vật như anh, tôi thật không hiểu. Trước đây tại sao tôi lại đính hôn với anh? Thật là nỗi nhục cả đời. Anh xem lại cho kỹ đi, hợp đồng anh ký rốt cuộc viết cái gì? Công ty của anh, cũng chính là tập đoàn Khương Thị trước đây, đã sớm bị tôi sáp nhập vào hội Quyền Anh rồi. Đầu tư 100 tỷ vốn, nhưng lại không có đơn hàng 100 tỷ. Điều này có nghĩa là thịnh thế của anh phá sản rồi. Công ty của anh bây giờ chẳng qua chỉ là một đống nợ 300 tỷ mà thôi. Hiểu chưa? Cuối cùng thì tất cả những gì tôi bỏ ra đều đổ sông đổ biển. Khương An, anh còn gì muốn nói không? Tất cả những chuyện này đều do cô sắp đặt đúng không? Cô muốn dụ tôi vào chồng, đẩy tôi vào đường cùng. Phải. Sự giả dối và tham lam của anh khiến tôi thấy ghê tởm muốn nói. Cô không phải Tiểu An. Cô căn bản không phải Tiểu An. Tiểu An không thể làm vậy. Cô ấy không thể máu lạnh như vậy.
cô ấy cũng không thể đẩy tôi vào đường cùng. Bởi vì cô ấy yêu tôi. Vậy thì anh hãy nhìn lại mình xem đã làm những gì. Thì ra anh cũng biết. Phải. Khương An, cô ấy yêu anh. Nhớ ra rồi. Tôi nhớ ra tất cả rồi. Đêm hôm đó chính là ngươi và muội muội tốt của ngươi. Lúc ta đang chạy bộ đêm, đã lái xe tông vào ta và cán qua cán lại nhiều lần. Ta có nên cảm tạ ngươi không? Vì đã không mua bảo hiểm nhân thọ cách xù cho ta. Làm kẻ thụ hưởng, chẳng phải sẽ có lợi cho đôi mèo mả gà đồng các ngươi sao? Ta từ địa ngục trở về chính là để đòi mạng hai người. Ngươi muốn tuyệt tự sao? Ngươi thật không ra gì. Ta sẽ cho ngươi nếm mùi sống không yên ổn. Tiểu An, em có phải đã nghe con đàn bà thối Triệu Đình Đình đó nói gì phải không? Nó chỉ là ghen tị với chúng ta thôi. Nó không thể chịu được hai chúng ta tốt đẹp được. Em ngàn vạn lần đừng tin lời nó nói. Loại người như ngươi thật sự quá đáng sợ. Đàn bà yêu ngươi đều bị ngươi lợi dụng, đều bị ngươi xem như bàn đạp, sau đó lại đá văng đi. Ngươi chỉ có cái mã ngoài đẹp đẽ, nhưng làm toàn chuyện thất đức. Không phải đâu Tiểu An. Anh yêu em mà. Sao anh có thể làm hại em được? Tiểu An, đừng giả bộ đáng thương nữa. Cùng với cái công ty phá sản của ngươi, hãy về Tống gia ăn bám đi. Còn nữa, ta sẽ giao đơn hàng trăm tỷ vào tay người anh trai mà ngươi hận nhất. Nếu ngươi không muốn bị chủ nợ loạn đao phanh thây, thì hãy cầu xin hắn đi. Anh ơi, anh cứu em với. Anh bây giờ là bá chủ Hải Thành rồi. Anh có vốn từ đơn hàng trăm tỷ. Anh cứu em với. Em cầu xin anh, cứu em với. Cậu và Tần Tuyệt Vân rời khỏi Tống gia. Nếu cậu đồng ý, tôi sẽ giúp cậu. Thật là xoay chuyển rồi lại xoay chuyển. Thật sự là 397 nổi. Giống như đường núi 18 khúc quanh, tới mức ta sắp lú lẫn rồi. Lượng thông tin này hơi bị nhiều. Rốt cuộc có ẩn tình gì đây? Ngươi đã suy nghĩ kỹ chưa? Chuyện này, ca, chuyện này, tất cả đều là do mẹ hồ đồ thôi. Ca, ngươi không cần nói với ta những lời vô ích này. Chỉ cần nói cho ta biết đồng ý hay không đồng ý. Đồng ý. Ta đồng ý với ca. Ta nhất định sẽ đồng ý với ca. Ca, ta yêu Tiểu An biết nhường nào. Trước đây ta đã hứa với nàng, chúng ta sẽ cùng nhau bạc đầu giai lão. Sao ta có thể lấy mạng nàng được? Nghĩ lại lúc trước, đám cưới thế kỷ của hai người họ ở Hải Thành, ai cũng biết. Hai người này rõ ràng rất yêu nhau. Tiểu Khương tổng có tiền có sắc vóc. Người đàn ông nào lại nghĩ quẩn mà đi lấy mạng vị hôn thê của mình chứ? Tiểu Khương tổng có phải đã nhầm lẫn rồi không? Vậy chỉ có thể nói là hắn ta che giấu rất kỹ. Mọi người đều không dám tin, cũng không muốn tin. Phải. Lấy mạng vị hôn thê của mình, thật kinh khủng, thật tàn nhẫn. Cho dù là người bình thường cũng hoàn toàn không làm được. Nhưng Tống Thần hắn lại chính là một tên ác ma hại người không chớp mắt. Các vị, mọi người đừng tin lời cô ta nói. Tôi là nạn nhân. Tôi chính là Khương An. Không tin tôi thì còn tin ai? Cô không phải Khương An. Tôi mới là Khương An. Không phải, tôi hoa mắt rồi sao? Sao lại có hai khuôn mặt giống nhau như đúc?
Hai người giống hệt nhau thế này. Có cảm giác đau, vậy tôi không nhìn lầm. Cô bị điên sao mà nhéo tôi? Nhưng mà hai người này thật giả lẫn lộn. Người trên đài không phải Khương An. Cô ta chỉ là kẻ giả mạo. Giả sao? Sao có thể như vậy được? Rốt cuộc ai mới là tiểu Khương tổng thật sự? Ngươi là ai? Là tỷ tỷ. Tỷ ấy vẫn còn sống. Ngươi nói ngươi mới là Khương An. Ngươi có bằng chứng gì không? Triệu Đình Đình, ngươi lại đến đây làm gì? Bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Chỉ là một kẻ giả mạo. Có tư cách gì nói chuyện với ta? Mọi người còn nhớ đám cưới thế kỷ trước đó chứ? Đương nhiên là do thủ phủ lão Khương tổng đích thân tổ chức cho con gái. Khương An thân là thiên kim tiểu thư, lại đính hôn với công tử Bột Tống Thần. Đây chính là tin tức đầu đến lúc đó. Đó chính là lễ đính hôn xa hoa nhất thế kỷ này. Khương tiểu thư muốn cả thế giới chứng kiến tình yêu của cô ấy. Tôi nhớ ra rồi. Cặp nhẫn đính hôn đó lại là nhẫn hoàng gia, thời trung cổ vô giá. Đúng vậy, cặp nhẫn cưới lúc đó trên toàn thế giới chỉ có một cặp duy nhất, là cha cho chúng tôi. Nhẫn nam ở chỗ Tống Thần, còn nhẫn nữ ở đây. Tôi nhớ không nhầm, chính là cặp này. Tôi đã tận mắt chứng kiến. Chiếc nhẫn này không phải là đồ ăn cắp đấy chứ? Bao năm qua tôi mới lần đầu tháo chiếc nhẫn này ra. Hoa văn của nó khá đặc biệt, dấu vết trên tay tôi đủ để chứng minh. Tôi vẫn luôn đeo nó. Tỷ tỷ, tôi cần thêm một vài bằng chứng thuyết phục hơn. Tôi biết các người không thể xác nhận ai mới là Khương An chân chính. Vậy nên tôi đã chuẩn bị cái này. Đây là cái gì? Đây là báo cáo xét nghiệm ADN với lão Khương tổng. Nhìn cho kỹ, phù hợp với quan hệ cha con ruột thịt. Quả nhiên là tỷ tỷ. Cô mới là Khương An thật. Thần ca ca. Cô còn nhớ được bao nhiêu? Cái gì? Chính là cô đã ra tay với tôi, gây ra tai nạn xe, muốn tôi biến mất khỏi thế giới này, lại còn chỉnh sửa thành khuôn mặt của tôi, cải trang thành bộ dạng của tôi, muốn hoàn toàn chiếm đoạt cuộc đời của tôi. Không, tôi không có. Cô ta lại mất trí nhớ rồi. Cô thật sự khiến tôi quá thất vọng. Cô lại vì gia sản mà không tiếc ra tay tàn độc, khiến tôi mất trí nhớ. Tôi thật sự không có. Chị phải tin tôi. Em bị mất trí nhớ rồi. Đều có chứng cứ xác thực rồi. Cô còn gì để chối cãi? Chúng tôi cần thấy bằng chứng. Nếu không thì hôm nay mọi chuyện xảy ra đều không được tính. Đây là hồ sơ phẫu thuật thẩm mỹ của Khương Lai, và bằng chứng cô ta gây ra tai nạn xe. Xem ra những bằng chứng này rất bất lợi cho cô đấy. Đồ giả mạo. Cái bằng chứng giả của Triệu Đình Đình này làm cũng thật là không chê vào đâu được. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi, cô còn muốn chối cãi? Trước khi điều tra rõ chân tướng, ai cũng không được vội vàng kết luận. Khương An đã thành công nhận lại thân phận của mình. Thần ca ca, chúng ta làm anh vui, rồi lấy mạng anh trả thù cho con tôi. Nhiệm vụ hoàn thành rất tốt. Anh sẽ mãi yêu em. Cô không ngờ sẽ có ngày hôm nay chứ? Cô nói xem, nếu sớm biết hôm nay thì lúc trước sao phải làm vậy? Tỷ tỷ, cô không sao chứ? Anh cảm thấy sao? Tôi tin em. Những bằng chứng này nhất định có vấn đề. Tôi sẽ điều tra rõ ràng. Cảm ơn anh. Chỉ cần có anh ở đây, em mới có dũng khí đối mặt với tất cả. Yên tâm, anh sẽ không để em phải chịu uất ức nữa. Kế hoạch tiếp theo này phải dựa vào em rồi. Thần ca ca yên tâm, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của em. Khương tiểu thư, tôi có vài điều về cô ta muốn nói với cô. Được, cô nói đi. Thật ra người phẫu thuật thẩm mỹ này và kẻ chủ mưu gây ra tai nạn xe hơi là hai người khác nhau. Chính là người luôn ở bên cạnh cô ta,
Tống Vũ Hành. Sao có thể như vậy được? Tống Vũ Hành, sao lại là anh ta chứ? Cô không tin sao? Tôi có bằng chứng. Tất cả những điều này đều do Tống Thần điều tra. Anh ấy vẫn luôn âm thầm quan sát nhất cử nhất động của Tống Vũ Hành. Những bằng chứng này có đáng tin cậy không? Tất nhiên là đáng tin cậy. Tất cả đều đã được Tống Thần xác nhận. Đây đều là những bằng chứng không thể chối cãi. Cô thử nghĩ xem, tại sao Tống Vũ Hành lại luôn bênh vực cô ta như vậy? Chính là vì giữa hai người bọn họ có bí mật không thể tiết lộ. Nếu thật sự là bọn họ, tôi nhất định sẽ không tha cho bọn họ. Triệu tiểu thư, cô làm rất tốt. Tiếp theo chúng ta chỉ cần chờ Khương An mắc câu, sau đó thuận nước đẩy thuyền, khiến Tống Vũ Hành thân bại danh liệt. Mọi thứ đều đang diễn ra theo đúng kế hoạch. Khương An đã tin những gì tôi nói. Không bao lâu nữa, cô ta sẽ đi tìm Tống Vũ Hành để đối chất. Lần này Tống Vũ Hành e rằng khó thoát khỏi kiếp nạn. Chỉ cần kế hoạch diễn ra suôn sẻ, thì tài sản của Khương gia và Tống gia đều là của chúng ta. Kế hoạch thật là hoàn hảo. Chỉ cần tìm được những tài liệu này, tôi sẽ có thể hủy diệt hoàn toàn Khương An. Triệu Đình Đình, cô đến đây làm gì? Tôi chỉ đến tìm đồ thôi. Tìm đồ? Tôi thấy cô đến tìm đường xuống mổ thì có. Khương An, đừng ép tôi. Tôi đang nắm giữ điểm yếu của cô đấy. Điểm yếu? Cô nghĩ tôi sẽ sợ cô sao? Tôi sẽ giao cô cho cơ quan chức năng để pháp luật trừng trị cô. Không, cô không thể làm vậy. Tống Thần sẽ đến cứu tôi. Tống Thần? Hắn ta bây giờ còn lo chưa xong thân mình nữa là. Triệu Đình Đình, cô bị tình nghi ăn cắp bí mật thương mại và xâm nhập trái phép nhà riêng của người khác. Bây giờ mời cô hợp tác điều tra với chúng tôi. Nhân viên chấp pháp, tôi bị oan. Tôi bị hãm hại. Hãm hại? Vậy cô nói xem, ai hãm hại cô? Là Khương An. Cô ta muốn hãm hại tôi, nên cố tình giăng bẫy này. Khương An, chúng tôi hiện có đủ bằng chứng. Cô đã vào thư phòng Khương gia và định ăn cắp tài liệu. Vậy cô có bằng chứng gì chứng minh cô vô tội không? Tôi không có. Nhưng tôi đảm bảo tôi nhất định sẽ tìm được bằng chứng. Trước khi cô tìm được bằng chứng, cô không thể rời khỏi đây. Anh là cảnh sát. Tôi là bạn của Triệu Đình Đình. Tôi có vài lời muốn nói với cô ấy. Bạn? Cô ấy hiện đang bị thẩm vấn. Mời anh rời khỏi đây. Cảnh sát, chỉ vài lời thôi mà. Anh tạo điều kiện một chút được không? Đình Đình, cô sao rồi? Họ không làm gì cô chứ? Thần, em sợ lắm. Họ nói em ăn cắp bí mật thương mại và còn muốn giam em lại. Anh nhất định sẽ cứu em ra. Anh đã sắp xếp xong rồi, em sẽ sớm được rời khỏi đây thôi. Thần, cảm ơn anh. Em biết anh sẽ không bỏ rơi em mà. Nhưng em phải nói cho anh biết, rốt cuộc em đã làm gì? Tại sao em lại bị đưa đến đây? Em chỉ muốn lấy một số tài liệu của Khương An để uy hiếp cô ta. Em thật sự không biết mọi chuyện lại thành ra thế này. Đồ ngốc này, sao em lại làm chuyện như vậy chứ? Em có biết em đã phạm pháp rồi không? Thần, em sai rồi. Lần sau em sẽ không làm vậy nữa. Anh cứu em với. Từ giờ trở đi, mọi chuyện đều phải nghe theo anh. Nhất định sẽ nghe anh. Ở đây hẳn là an toàn rồi. Chúng ta trốn ở đây một lát. Thần ca ca, cảm ơn huynh. Ngươi hiểu lầm rồi, ta chỉ sợ ngươi liên lụy đến ta. Tống Thần, ngươi nghĩ ngươi chạy thoát được sao?
Sao cô lại tìm được đến đây? Ngươi nghĩ kế hoạch của ngươi hoàn mỹ lắm sao? Nhưng lại không ngờ tới, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Ngươi! Đinh Đinh, muội đi trước đi. Ta cản bọn chúng lại, nhưng mà không nhưng nhị gì cả, đi mau. Lên cho ta. Tống Thần, nữ nhân của ngươi đã chạy rồi. Ngươi còn định chống cự đến cùng sao? Cho dù chỉ còn một mình ta cũng sẽ không để ngươi được tọa nguyện. Tống Thần, còn nhớ hài tử của chúng ta không? Hài tử, nó vẫn luôn nhìn ta từ trên trời. Ta phải báo thù cho đứa trẻ đó. Tiểu Lai, chúng ta cuối cùng cũng làm được rồi. Những kẻ đã làm hại chúng ta đều đã phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Tỷ tỷ, muội chưa bao giờ nghĩ tới sẽ có khoảnh khắc này. Chúng ta cuối cùng đã báo thù rồi. Thưa các đồng nghiệp, trải qua khoảng thời gian nỗ lực vừa qua, công ty của chúng ta đã hoàn toàn đổi mới. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau tiến bước, cùng nhau tạo nên một tương lai rực rỡ hơn. Tôi tin rằng, với sự nỗ lực chung của mọi người, chúng ta nhất định sẽ đạt được mục tiêu. Hãy vì ngày mai của công ty, cùng nhau cố gắng. Tỷ, tỷ có biết không? Mỗi lần nghĩ đến việc tỷ bị hại, trái tim muội như bị xé nát vậy. Nhưng giờ đây, muội cuối cùng cũng có thể buông bỏ một số gánh nặng rồi. Muội, ta biết rồi. Những tháng gần đây, muội đã hy sinh quá nhiều. Tiểu Lai, cạn ly vì sự hợp tác thành công của chúng ta. Cụng ly. Nhưng mà em càng muốn cạn ly vì tình yêu của chúng ta hơn. Em nói đúng. Cạn ly vì tình yêu của chúng ta. Tình yêu của chúng ta bắt nguồn từ khế ước. Nhưng giờ đây, tình yêu anh dành cho em đã hoàn toàn vượt qua phạm vi của khế ước. Thật sao? Vũ Hành, Tiểu Lai, anh yêu em. Không chỉ bởi vì em là bạn gái của anh, mà quan trọng hơn là vì em là em. Tiểu Lai, em xem xuân ý rạt rào này. Anh hy vọng tình yêu của chúng ta cũng có thể giống như ánh nắng ấm áp của mùa xuân này. Vâng, Vũ Hành. Em thật sự không ngờ tới khế ước của chúng ta lại có thể đi đến bước này. Tiểu Lai, điều anh muốn nói với em là dù sau này có chuyện gì xảy ra, anh cũng sẽ luôn ở bên cạnh em, bảo vệ em, yêu em. Vũ Hành, em cũng sẽ như vậy. Chúng ta cùng nhau hướng tới tương lai, cùng nhau kiến tạo cuộc sống hạnh phúc thuộc về chúng ta.